trông nom được con người ta mà cuối cùng không để cho mẹ trông nom đi, bảo thôi giờ đáng mẹ ăn ngày 1.000 2.000 thì mẹ ăn ngày 1.000, tao đi đón cháu tao không đón nữa, tao còn đón ai nữa. Vậy hết năm nay nữa sang năm nữa thì là nó đi được xe mở, đây nên lớp 4 là nó đi được xe ngon đấy. Cô đã cho tiền mua xe rồi đây, cho hai thằng mỗi thằng 1,5 triệu, là mua mỗi đứa cái xe 1,5 triệu là đi rồi. Thằng 8 quan xuống đây nó đi đấy. Thằng bố các bạn là chưa mua, vậy cô nó không nghe, cô bạn là em cho cháu, anh cứ mua cho cháu, nó đi được hay không là quyền của cháu, anh cứ mua đi. Vậy xong cuối cùng này là anh bảo thì cô bảo vậy thì mua, vậy là cái Phương gửi tiền rồi cái nào đi mua luôn. Thế là thằng 8 nó chưa mua, vậy là cô cứ điện hỏi thằng Khôi bảo bố con chưa mua cho con, cô bảo bố con mua cho con, như vậy là cô bắt anh mua bằng được rồi. Vậy là hôm kia hôm qua nó xuống đây thấy nó đi xuống đấy, nó ở đây này, bà ban đầu yêu xe quả của cô Thu đi này. Vậy cho mà bố vào đấy cô bắt mua bằng được đấy thì con mua với cháu thôi, cô nó cho nó thì mua cho cháu đi. Từ giờ nhà cháu mua cho cái con nhà Hình, cái đứa lớn đi, hồi nó còn ở đây mua chưa được, phải mua đến để năm rưỡi 2 năm, nó với 2 năm ấy. Nó đi bố nó cứ không cho đi, mẹ nó không cho đi, mua 1,4 triệu cái xe đây 1,5 triệu. Đấy bây giờ mấy giờ này thì cũng cái xe của chúng nó đi học đây, mua cho bà lớn cái. Vậy là thích lắm, hai ông thích lắm. Vậy Mình thấy thằng An ấy đấy, chị bảo đấy nó về kề vai sát cánh với mẹ đây nè, nó bảo thôi con động viên mua cho cháu đôi giày trong nghĩ là trong 8 như này hay là trong 7 mua cho. Vậy bảo là đã tiện là thôi mua cho cháu thì biết vậy, đừng nói toan toát ra với ai. Vậy là mua cho cháu đôi giày, động viên cháu là cố gắng mà học, sang năm mà coi là đi học đấy rồi đấy, thì là mày cố gắng học đi rồi thì cho đến kết quả cao được đại học, chứ có thì mày mà không cố gắng đi học thì vất vả. Đấy, động viên cháu vậy. Cứ tối vài ba tối đi động viên cháu. Xong nó bảo là học bây giờ khó lắm cô ạ, chương trình khó. Bảo cô biết rồi, chương trình khó. Như thằng Huy bây giờ lớp 2 bằng lớp 3 lớp 4 ngày nọ đấy, chương trình thì nó bảo khó lắm. Bây giờ mẹ nó dạy nó không biết dạy đâu, mẹ không dạy, chỉ có anh nó dạy, nó bảo nó chứ còn không ai dạy được đâu. Không dạy được đâu, chương trình thì là khó lắm. Nhưng nhà hai đứa, nhà cái vui nó học rồi nó dạy được, chứ bố không. Đấy, vậy là cứ tối vài tối thì động viên đứa bé cố gắng học. Vậy xong cứ thằng bé cứ học vậy thì bao giờ cô về Tết, cô có về ăn Tết không? Không, bảo cô Tết này Tết nữa cô mới được về ăn Tết. Con cứ cố gắng con học đi, rồi Tết nữa là cô về cô thưởng cho. Xong nó cứ hỏi thưởng gì, và hễ cô về thì cô thưởng. Cô có Con thích gì cô mua, con cứ học đi. Vậy thì nó cứ tối đến nó nằm trong ví dụ này không hoàn. Nó tiện là bà có nhớ cô không? Vậy bà nhớ đất gì cô? Bây giờ bà chỉ nhớ tiền, bà chẳng nhớ gì cô. Tất nhiên bà cũng cần tiền là một, bà cũng phải nhớ cô chứ. Bà cứ bảo tiền không. Nó tất nhiên tiền